Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen,
Tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào, chót lưỡi đầu môi, nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin. Muốn chơi cuộc đời này, đầu tiên mới đừng suy nghĩ người ta nghĩ gì mình. Đừng suy nghĩ quá nhiều. Các bạn chỉ cần làm việc không trái lương tâm, đừng ảnh hưởng tới ai, tốt đẹp với người khác thì tốt, giúp ích được cho ai tốt thì tốt, tạo động lực truyền lửa được cho ai đó thì quá tuyệt vời, giúp được cho ai đó thay đổi cuộc sống thì lại càng tuyệt vời nữa. Hình dung mà, làm doanh nghiệp tạo ra nhiều công ăn việc làm, tăng GDP Việt Nam, đó là điều kinh khủng trong cái cuộc đời này. Đó là thứ phải làm. Còn lại đừng suy nghĩ cái gì người khác nghĩ gì mình. Quan trọng chính chúng ta này. Trung thực, lương thiện, giá trị, tầm nhìn, năng lực, chiến đấu. Và tin tôi đi, khi bạn làm được cái tư duy này, cái con đường làm ăn, phát triển con đường sự nghiệp của bạn và đơn giản cuộc sống của bạn nó hạnh phúc rất là nhiều.